Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện Lạnh Mai Chi. Hôm nay mình có nhận sửa chữa một cái mạch điều hòa Panasonic inverter của một cái anh thợ. Thì hiện trạng cái ban bệnh của cái máy điều hòa này đó là anh ấy kể như thế này. Thì mình cũng xin kể lại là ban đầu thì anh ấy nói là máy này anh ấy vệ sinh bảo dưỡng. Sau khi vệ sinh bảo dưỡng xong thì anh ấy có chạy thử máy mà mọi thứ vẫn chạy bình thường. Được vài ba phút thì anh ấy nghe có tiếng nổ. Thì anh kiểm tra thì anh thấy rằng là bị cháy nổ phụt khói ra ở cái vị trí dây điện của cái quạt giàn lạnh này. Đó, thế thì anh ấy có mua một cái quạt mới, anh ấy thay vào. Thì bật máy lên thì không thấy nó chạy được quạt, thì anh ấy nhờ sửa chữa cái ban bệnh. Như vậy là cái bệnh này là cái bệnh không chạy được quạt. Thế thì nguyên nhân ban đầu thì anh ấy có nói là vệ sinh bảo dưỡng, thì thực ra thì cũng không biết là lỗi tại đâu. Tuy nhiên thì theo cái kinh nghiệm của mình thì mình cũng nhân tiện cái ban bệnh mình sửa chữa cái máy này cho anh em thợ, thì mình chia sẻ cho anh em. Những anh em nào người ta mới vào nghề cũng như là người ta chưa va chạm phải, người ta rút kinh nghiệm, thì cái việc vệ sinh bảo dưỡng một cái điều hòa thì chắc là công việc hết sức là quen thuộc với anh em rồi. Tuy nhiên là một số anh em ta chưa va chạm thì người ta rút kinh nghiệm, đó là khi vệ sinh bảo dưỡng cái quạt giàn lạnh ấy, điều hòa ấy, thì đối với quạt giàn lạnh ấy thì các bạn nên lưu ý, một là chúng ta nên giữ cái lu gió lại, hai là chúng ta nên rút cái rắc điện của nó ra khỏi mạch điện. Thì vì khi chúng ta xịt nước vào cái lồng sóc ấy thì cái quạt nó sẽ quay tít vù, và đối với quạt AC ấy thì nó có thể là không hư hỏng, nhưng mà đối với quạt DC thì rất dễ xảy ra hư hỏng các bạn nhé. Hai nữa, một cái lưu ý thứ hai đó là khi vệ sinh bảo dưỡng ấy thì khi mà chúng ta vệ sinh gần cái trục quạt này thì chúng ta không nên hướng cái vòi xịt nước vào đây. Thì thứ nhất là, và bản thân mình cũng đã từng gặp rồi, đó là khi mà các bạn hướng cái vòi nước về hướng cái trục quạt ấy thì có thể là cái nước nó sẽ chui vào cái ổ bi này và làm cho cái quạt này sau này sẽ bị hư hỏng cái ổ bi. Hai nữa là đối với cái quạt DC ấy, thì các bạn biết là quạt DC ấy, thì bên trong này nó có gì? Quạt DC 5 giây ấy, thì bên trong này nó có một cái mạch công suất điều khiển quạt, đúng không ạ? Thế thì khi mà nước chui vào đây, ngoài việc làm hư hỏng cái bi ra thì nó có thể làm chạm chập cái mạch điện ở bên trong này, và đó cũng có thể là lý do mà xảy dẫn đến là hư hỏng cái quạt. Khi mà xảy ra hư hỏng cái mạch điện ở bên trong quạt này thì có thể sẽ dẫn đến là hư hỏng gì? Phần điều khiển ở trên cái mạch điều khiển này. Giả sử đây là cái trường hợp này của một cái anh thợ thì nó xảy ra cái tình huống như vậy, thì tiện mình chia sẻ cho anh em để chúng ta rút kinh nghiệm khi mà ta đi vệ sinh bảo dưỡng cái điều hòa. Rồi thì sau đây mình sẽ tiến hành kiểm tra và sửa chữa cái mạch điện này cho anh thợ, thì chúng ta sẽ tìm hiểu xem là nó hư hỏng cái vấn đề gì. Đây là quạt mới tinh các bạn nhé. Quạt này quạt mới tinh luôn, anh gửi luôn cả quạt anh ấy mua thay vào không chạy được. Thì không biết là anh ấy không biết là lỗi quạt hay hư hỏng mạch, thì anh ấy nhờ kiểm tra và sửa chữa luôn. Thì nhân tiện mình cũng sẽ kiểm tra và sửa chữa, kiểm tra luôn xem là cái quạt này có vấn đề gì không. Tuy nhiên thông thường quạt mới chẳng có vấn đề gì đâu các bạn ạ, khả năng là sẽ bị hư hỏng cái mạch điện thôi. Rồi trước tiên thì mình sẽ cắm điện vào để thử. Chúng ta sẽ để cái tốc độ quạt gió cao nhất. Quạt không chạy. Đây. Cái dây rút quạt đâu, kiếm dây rút tí nhỉ.
không chạy gì. Các bạn thấy là không chạy gì, đã nháy lỗi rồi. Mình thử check lỗi xem nó có ghi lỗi. Thì đối với cái Panasonic thì cái việc mà Panasonic sử dụng cái quạt DC 5 giây như này thì nó thường chỉ xảy ra hai cái ban bệnh duy nhất, đó là gì? Một là không chạy được quạt như này, hai là quạt chạy tít vù lên. Sau một tí thì sẽ báo lỗi, chớp lỗi như thế này. Đang chớp lỗi đèn này, và chúng ta check lỗi thường là lỗi H19. Đây, mình sẽ check lỗi thử xem đúng là lỗi H19 không. Lỗi 19H. Nó là máy in cho nên là chúng ta chưa kết nối cái bo công nóng thì nó sẽ báo lỗi, ghi lỗi 11H trước các bạn nhé. Thì như các bạn đã thấy rồi, thì cái bệnh này chúng ta bật quạt lên và chúng ta để cái tốc độ quạt gió mà gì cao nhất mà nó không chạy được thì chứng tỏ là gì không chạy được quạt các bạn nhé. Thì đối với cái ban bệnh không chạy được quạt thì chúng ta sẽ có hai cái hướng, là một là hư hỏng quạt đúng không ạ, hai là hư hỏng cái phần điều khiển trên mạch điện. Thế thì hôm nay mình sẽ chia sẻ với hướng dẫn các bạn thì chúng ta sẽ kiểm tra như thế nào để có thể sàng lọc được là biết rằng là gì, hỏng quạt hay hỏng mạch điện, và nó hỏng như thế nào ta sẽ sửa chữa ra sao. Rồi thì sau đây thì mình sẽ rút điện ra đã. Rồi mình sẽ thế thì để kiểm tra và sửa chữa được thì trước tiên thì các bạn sẽ phải biết chúng ta phải nắm được là gì, sơ đồ cấu tạo cũng như là gì, nhiệm vụ của các cái chân nằm trên cái rắc cắm 5 giây này, thì là nhiệm vụ của từng dây làm gì thì chúng ta mới có thể kiểm tra sửa chữa được. Thì sau đây mình sẽ vẽ luôn ra giấy rồi mình chia sẻ cho anh em một chút sơ qua rồi trước khi chúng ta đi vào kiểm tra sửa chữa. Rồi, sau khi mình đã vẽ sơ qua một chút về cái phần điều khiển của cái quạt 5 giây DC thì thực tế thì các cái quạt của hãng khác nhau thì nó nguyên lý thì nó giống nhau, chỉ có điều là cái sự bố trí linh kiện nó khác nhau chút xíu thôi, và nhiệm vụ các cái dây thì gần như là gì không thay đổi, chỉ là thay đổi cái vị trí. Và thông thường thì tất cả các hãng thì người ta sẽ thay đổi hai cái vị trí chân này là chính, đó là gì, giữa cái dây phản hồi tốc độ súng hen và cái dây điều khiển cái tốc độ quay của cái motor quạt, thì người ta chỉ đổi chỗ cho nhau thôi, còn nhiệm vụ thì nó vẫn giống nhau. Rồi thì ở đây thì mình đã vẽ một cái sơ đồ tương đương với cái của cái mạch Panasonic này, tương đương với cái jack cắm 5 giây của cái quạt DC. Thì như các bạn đã biết là quạt DC 5 giây thì chúng ta sẽ có dây màu đỏ này, dây màu đen. Đấy, thì các bạn thấy dây màu đỏ đen này nó cách nhau gì? Nó cách nhau xa nhau ra. Đấy, dây trắng, dây xanh, dương và dây vàng. Thì nhiệm vụ của các dây như sau. Thì có video mình đã chia sẻ về nhiệm vụ các cái chân rồi, thì hôm nay mình tiện mình chia sẻ lại thôi. Thì cái dây đỏ này là cấp nguồn 300V, dây đen này là cấp nguồn là mát của 300V. Như vậy là cặp dây đen đỏ này chính là nguồn của cái tụ lọc nguồn các bạn nhé. Tại vì ở trong cái quạt này trong cái quạt này thì nó có một cái mạch công suất, thì nó cũng cần phải có điện áp 300V cấp cho khối công suất, IC công suất để điều khiển cái quạt này. Quạt này là quạt DC các bạn nhé. Cái dây trắng này thì là cái dây sẽ cấp nguồn là gì? Cấp nguồn 15V vào trong cái mạch driver. Đấy, cái mạch driver ở trong cái quạt này nó để nó hoạt động được ấy, để điều khiển IC công suất hoạt động được ấy, thì cái mạch đấy nó cần một cái nguồn nuôi. Thì cái nguồn này nó là nguồn mà 15V, chính là cái dây trắng này các bạn nhé. Dây xanh là dây gì? Phản hồi của tín hiệu xung hen ở bên trong quạt. Đó, còn dây vàng là dây nhận cái lệnh điều khiển để thay đổi cái tốc độ quay của cái motor quạt này từ cái mạch điều khiển. Rồi, thì ở đây thì mình đã vẽ sơ đồ tương xứng đây rồi, thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn luôn trước khi chúng ta kiểm tra và sửa chữa trực tiếp trên mạch. Thì đầu tiên là cái nguồn điện AC chúng ta đi qua cái cuộn lọc nhiễu. Ở đây thì mình vẽ nó hơi không chính xác lắm, thì thôi mình không sửa nhiều nữa, thì các bạn biết rồi, cái này nó dễ thôi. Thì cái nguồn AC chúng ta đi qua cái cuộn lọc nhiễu công nghiệp ấy, thì chúng ta sẽ đi vào một cái cầu nắn. Ở cái cầu nắn ra thì chúng ta sẽ có một con tụ lọc nguồn chính là 300V đúng không ạ? Thì cái chân mát và chân dương của tụ này thì chúng ta sẽ cấp vào dây đen đỏ của cái rắc quạt này luôn. Đấy, và trên thực tế cái mạch điện là nó cấp như vậy và mình vẽ đúng như vậy. Rồi, thế thì cái biến áp xung ấy thì nó sẽ sinh ra nhiều nguồn, thì trong đó chúng ta quan tâm đến một cái nguồn, vì chúng ta đang sửa bệnh liên quan quạt thì chúng ta quan tâm cho mình đến một cái nguồn, đó là một nguồn 15V. Đấy, nguồn 15V này sẽ được gì? Hòa chung dây mát với cái mát của 300V, với cái mát của tụ 300V. Chính vì thế mà khi chúng ta đo đếm tín hiệu ở chân cái rắc quạt DC như này, thì chúng ta sẽ lấy mát ở đâu ạ? Thì chúng ta sẽ lấy mát ở chỗ cái con tụ lọc nguồn 300V này, hay còn gọi là dây đen này.
là cái mát chung, vì cái này là điện áp giật các bạn nhé, cho nên chúng nó không chung với cái mát với mát của cái gì, của các cái nguồn thứ cấp ở bên áp xung. Đó, nó là một cái điện áp giật riêng biệt, cho nên chúng ta không thể đo các điện áp ở đây với cái mát mà nằm ở các cái nguồn thứ cấp ở bên áp xung được. Các bạn cứ lưu ý cho mình là khi đo các tín hiệu ở chân cái quạt DC này thì các bạn sẽ đo luôn ở chân mát của tụ lọc 300V, tức là giữ que đen ở chân mát tụ lọc 300V hoặc là ở dây đen này các bạn nhé. Rồi thì theo như cái thiết kế của Panasonic ấy, thì cái nguồn 15V này sẽ không được cấp trực tiếp đến cái dây trắng này, mà nó sẽ được cấp đến chân C của một con bóng bán dẫn Q302. Đấy, thì trên đường cấp vào chân C thì người ta sẽ đi qua một cái điện trở ghi là FR301 22 ohm. Con này tương đương như một cái cầu trì để bảo vệ đường nguồn 15V các bạn nhé, khi xảy ra chạm trập. Thế còn cái chân 300V này, tại sao các bạn thấy nó không có cầu trì đúng không ạ? Thật ra là nó có các bạn nhé, nhưng nó nằm ở bên trong gì cái chân 300V này, thì khi đi vào trong cái mạch điện này thì nó đã có một cái cầu trì, một con trở cầu trì nằm trong cái mạch điện này, thì tương đương giống như đường nguồn 15V này, thì hai cái đường nguồn này đều có cái cầu trì, tức là có sử dụng một con trở cầu trì để bảo vệ. Thì một loại là một cái nguồn 15V thì người ta để ngoài mạch, còn cái 300V thì để bên trong mạch điện. Rồi, thế thì cái con bóng bán dẫn Q302 này nó sẽ để gì? Sẽ cấp cái nguồn 15V cho cái dây trắng này. Thực tế trên mạch điện này mà sửa chữa nhiều các bạn đo ấy, thì cái nguồn ở đây này nó không phải là nguồn 15V các bạn nhé, mà nó là nguồn khoảng tầm 20V. Đấy. Thế thì nó cấp vào chân C của con Q302 này thì chân E sẽ được cấp ra dây trắng. Thế thì tại chân B này thì người ta sẽ mắc hai con Zener là ZD304 và ZD305. Thì thực chất toàn bộ cái vị trí điện trở bóng bán dẫn và Zener này là một cái mạch ổn áp cơ bản. Đấy, chúng ta gọi nôm na nó là một cái mạch ổn áp cơ bản đi, cơ bản. Đấy, thì các bạn nào nghiên cứu về cái loại mạch ổn áp thì các bạn sẽ biết đây chính là cấu tạo nguyên thủa của một cái mạch ổn áp. Đó là chân B thì gì? Chúng ta sẽ lắp cái diode Zener để ghim điện áp chân B xuống, thì cái điện áp chân C này sẽ bằng chính là cái giá trị của hai diode Zener này. Rồi, thế thì chân B này ngoài cái diode Zener ra, chúng ta sẽ thấy nó có hai con trở R339 và 309 mắc tới một con IC quang. Đó, mắc tới chân 3 của một con IC quang. Thì đấy là cái sơ đồ cấu tạo sơ như vậy. Thế thì để kiểm tra cái ban bệnh là quạt chạy hay không quạt, hay là quạt không chạy, để chúng ta biết được rằng là gì, cái quạt này hỏng hay là cái mạch điện hỏng, thì chúng ta sẽ kiểm tra cho mình xem là các cái tín hiệu ở chân giác quạt này có đủ điều kiện hay không. Nếu đã đủ điều kiện mà quạt không chạy là hư quạt các bạn nhé. Còn nếu chưa đủ điều kiện để cho quạt chạy thì là gì, hư mạch điện. Thì các bạn sẽ kiểm tra cho mình điện áp chân dây đen đỏ này có 300V này, dây trắng có 15V này. Còn cái dây vàng này các bạn sẽ phải xem là mạch điện có điều khiển là có thay đổi cái điện áp trong khoảng từ 0 đến 7V rồi không. Thế còn cái dây xanh này thì chúng ta không cần kiểm tra vội, tại vì dây xanh này nó có hay không có nó liên quan đến việc là gì, quạt chạy nhanh hay chạy chậm. Đó, thì còn đây chúng ta đây là quạt đang chưa chạy được. Nếu các bạn sửa cái ban bệnh là gì, quạt quay tít vù, đấy thì chúng ta sẽ liên quan tới cái dây xanh này. Thế còn đối với ban bệnh mà quạt không chạy thì chúng ta lại không liên quan, chưa cần kiểm tra cái tín hiệu dây xanh là xung hèn. Chúng ta chỉ cần kiểm tra cho mình dây đỏ, dây đen, dây trắng và dây vàng là được. Có đủ điều kiện mà quạt không chạy là hỏng quạt, không có đủ điều kiện là hư mạch điện. Rồi, thì sau đây mình sẽ tiến hành kiểm tra trực tiếp trên mạch in. Đây là cái jack cắm quạt này, mình sẽ chỉ trên mạch điện trước khi chúng ta đo cho mình này. Thì các bạn thấy là nguồn vào qua cuộn lọc nhiễu này, qua cái cầu nắn này, cầu nắn diode này. Đây là hai con tụ, đây là tụ lọc 300V này, con tụ to đùng này các bạn nhé, tụ to nhất mạch luôn. Thì các bạn sẽ thấy cho mình là chân dương thì đi qua một cái cuộn dây lên cấp vào chân số 1, chân đầu tiên của cái quạt đúng không ạ. Chân số 4 của cái jack cắm này, cái jack cắm này là jack cắm 7 chân các bạn nhé, nhưng nó khuyết mất 2 chân. Thì chân 1 là cấp thẳng vào dương 300V này, chân 4 này mát của tụ 300V này, đúng không ạ. Chân số 5 chính là dây màu trắng. Nếu các bạn ấn mạch các bạn sẽ thấy nó đi vào chỗ gì, chân E có con Q302 này, con bóng to to này. Con này con transistor các bạn nhé. Con này công suất nó hơi lớn thì người ta dùng cái con nó to một tí. Rồi thì chân C các bạn lần ngược lại, các bạn thấy chân C này đi qua một con FR301, con này là con điện trở các bạn nhé.
Đây, các bạn thấy đi qua con FR301, nó là môn điện trở. Rồi, trở này gọi trở cầu trì các bạn nhé, cho nên nó ghi là FR, thì là giá trị điện trở nó nhỏ. Thì các bạn sẽ thấy là gì? Đi đó, cái nguồn này thì chính là gì? Nguồn là 15V, có con tụ lọc nguồn ở đây. Thì các bạn thấy là từ biến áp ra này, chân mát hòa chung này, một chân còn lại đi qua diode này và dương tụ này. Như vậy là con tụ này chính là tụ lọc cái nguồn là 15V. Rồi thì mình giới thiệu qua thôi. Thì chúng ta sẽ tiến hành kiểm tra đo đếm tín hiệu. Mình sẽ cắm điện vào đã. Trước khi bật cho máy chạy để đo tín hiệu thì các bạn sẽ đo cho mình xem là cái dây chân dây đen đỏ này xem đã có 300V chưa. Rồi, có 300V rồi các bạn nhé. Rồi thì mình đã lưu ý các bạn là khi đo đếm cái tín hiệu ở cái quạt DC thì các bạn giữ que đen ở chân gì? Mát của tụ lọc nguồn hoặc là cái dây đen này cho mình. Chưa ạ? Rồi chúng ta sẽ đo cho mình dây trắng. Các bạn đo cho mình dây trắng xem đã có tín hiệu chưa. - 12V à? Bạn đo dây trắng rồi các bạn đo dây vàng cho mình. Dây vàng là chúng ta phải bật máy lên các bạn nhé. Đây. Hiện tại thì mình đo dây gì? Dây đen với dây vàng. Xem đã có tín hiệu chưa. Thì chúng ta sẽ phải bật máy lên. Đây. Ta bật máy lên và chúng ta theo dõi. Đấy các bạn thấy này. Các bạn để thang 10V DC, các bạn thấy đồng hồ là gì? Cứ tăng lên, tăng lên, tăng lên, tăng lên. Đấy, lên khoảng tầm hơn 7V lại về. Rồi lại tăng lên, tăng lên, tăng lên. Đây chính là chân mà gì? Lệnh thay đổi tốc độ quạt. Khi mà quạt nó không chạy thì mạch điện nó sẽ tăng dần, tăng dần, tăng dần lên để gì? Ra lệnh cho quạt chạy nhanh hơn. Giống như kiểu là chống kẹt đấy. Thì nó sẽ tăng dần lên, tăng dần. Nếu 3-4 lần mà không được thì nó báo lỗi. 3-4 lần mà không nhận được xung hen phản hồi là báo lỗi. Các bạn chờ chút, mình sẽ cắm cái quạt vào, luôn. Mình sẽ tắt máy đi, cắm cái quạt vào luôn. Rồi, mình đã cắm quạt vào. Rồi các bạn thấy này. Mình chưa bật máy thì mình sẽ đo được là gì? Dây đen với dây đỏ là phải có 300V. Đúng không ạ? Thứ nhất là thỏa mãn điều kiện nguồn cấp, khối công suất là ok này. Rồi các bạn sẽ đo cho mình dây đen trắng. Tức là nguồn cấp cho mạch driver, xem nó đã có 15V chưa. Chưa có này. Chúng ta hạ thang 50V nhé. Cắm quạt vào không có, nãy chúng ta đo có điện mà. Cắm rác vào lại không có. Rồi chúng ta sẽ hạ thang 10V DC thì chúng ta sẽ đo cho mình dây vàng là dây lệnh điều khiển tốc độ. Thì lệnh điều khiển tốc độ là chúng ta phải bật quạt lên, bật điều khiển lên mới có. Còn chúng ta đo xung hen, tức là dây xanh ấy. Thực ra xung hen thì chưa liên quan đến bệnh quạt không chạy, nhưng mình sẽ hướng dẫn các bạn chúng ta kiểm tra xung hen luôn. Bằng cách là chúng ta sẽ đo thang 10V DC và các bạn sẽ xoay cái quạt cho mình. Thì khi các bạn xoay cái đuôi quạt này thì các bạn sẽ thấy là cái đấy nha. Thì các bạn sẽ xoay cái quạt này cho mình. Thử mất điện này. Rồi các bạn bật quạt lên thì chúng ta sẽ xoay trục này. Thì các bạn sẽ thấy là gì? Khi chúng ta xoay trục quạt mà cái kim đồng hồ nó dao động thì đấy chính là xung hen. Thế còn đối với chân tốc độ chúng ta đo vào là gì? Mạch điện nó sẽ ra lệnh.
Đây các bạn mình bật lại này. Đấy, các bạn thấy đồng hồ gì kim lên dần. Thì cái chân mà kim nó cứ lên dần thì đấy chính là chân lệnh điều khiển thay đổi tốc độ quạt từ mạch điện. Rồi, thì sau khi đo như vậy thì các bạn phát hiện ra điều gì chưa ạ? Thì chúng ta phát hiện ra là gì? Tất cả các điều kiện đều đủ, chỉ thiếu mỗi cái nguồn cấp 15V ở chân số 5. Đây các bạn nhé, nguồn cấp 15V ở chân số 5 là không có, đúng không ạ? Có nhưng yếu. Rồi, có nhưng rất là yếu. Rồi, như vậy là thiếu một cái điều kiện, chúng ta biết rồi. Rồi, thì theo như chúng ta vừa đo ấy, thì các bạn thấy là gì? Mình kiểm tra cái điều kiện tại rắc cắm quạt 5 giây. Thì chúng ta thấy dây đen đỏ là có 300V rồi này, là ok này. Dây trắng là chưa có 15V đúng không ạ? Lệnh dây vàng, lệnh điều khiển tốc độ là các bạn thấy là gì? Kim đồng hồ tăng dần như vậy là ok. Và chúng ta thể thấy là gì? Thiếu đúng cái gì? Nguồn 15V cấp cho khối driver trong quạt này hoạt động. Chính vì thế mà quạt không chạy được, đang bị thiếu cái nguồn đó. Thế thì theo như sơ đồ vẽ chia sẻ ở đây thì các bạn sẽ lần cho mình là gì? Xem là cái nguồn cấp từ cái vị trí này đi vào con chan 302 này để ra cái chân dây trắng này nó gặp vấn đề gì. Đó, thì các bạn hãy kiểm tra cho mình, nó chỉ có vài linh kiện thôi. Đầu tiên ra sẽ đo cái tụ lọc nguồn này xem nó có 15 đến 20V chưa. Rồi chúng ta sẽ kiểm tra xem là trở cầu chì này, rồi transistor xem là nó đã có điện áp đến chân C và con tràn đã làm việc hay chưa. Quên mất lúc nãy mình cắm điện mình không đo luôn cái gì, cái tụ lọc nguồn. Chúng ta sẽ đo luôn, cắm điện lại và mình sẽ đo cái điện áp trên tụ lọc nguồn. Rồi, điện áp trên tụ lọc nguồn là đang có là 20V các bạn nhé, hơn 20V một tí. Thì mình sẽ kiểm tra xem nào, có 20V này. Mình đo luôn vào chân C con chan này xem nào. Không có. Trước này có 20V. Đo vào chân C con chan không có. Chân E không có. Rồi. Thế thì đo thêm một bước nữa là mình đo trên con tụ này thì có 20V này. Mình đo chân C chan này không có, chân E không có. Như vậy là con trở cầu chì này có thể đã bị hư hỏng. Ta sẽ kiểm tra. Thực ra thì con trở cái đường 15V này cũng rất hiếm khi xảy ra hư hỏng. Thì có lẽ trong cái trường hợp này là gì? Cái quạt này bị cháy nổ dẫn đến là hư hỏng cái mạch điện bên trong quạt. Cái quạt điện này là bị gì? Bị cháy nổ. Đây là cái quạt mới các bạn nhé. Cái quạt cũ anh ấy không mang. Đây là cái quạt mới anh mua về lắp về không chạy được thì anh ấy mang kiểm tra luôn. Không biết là quạt lỗi hay là mạch bị hư hỏng. Thế thì có thể là cái quạt cũ nó bị hư hỏng cái mạch điện ở bên trong này, dẫn đến là nó bị gì? Gây chạm chập và nó sẽ nổ cái cầu chì bảo vệ cái đường nguồn cấp điều cho cái khối driver bên trong quạt này. Rồi rút điện nó cho an toàn. Đây, như mình đã chia sẻ cho các bạn ấy thì cái con chở nằm ở đây. Ngay đầu xi quang này chính là con đường chở gì? FR301 các bạn nhé. Đây. FR301. Đó, 22 ohm. Đỏ đen các bạn nhé. Đỏ đen là 22 ohm. Rồi, vừa lúc nãy thì mình đã đo gì? Mình đo trên tụ lọc nguồn này là có 20V. Mình đo chân C của con chan 302 này là không có. Các bạn thấy này, dương này đi qua con FR301 chạy vào chân C con chan Q302. Chân C và chân E không có điện áp, nhưng mà chỗ tụ lọc nguồn này có điện áp, như vậy chắc chắn là con gì? Con FR301 này bị hư hỏng. Mình sẽ đo điện trở luôn xem là nó có điện trở hay không.
không có điện trở. Rồi ok, như vậy chắc chắn là chết con trở cầu chì này rồi. Con trở cầu chì được 15V rồi. Thì đây, hiện tại thì con trở này mình vẫn để trong mạch điện và mình sẽ kiếm một con khác 22 ohm, mình sẽ câu trực tiếp trên mạch điện này, chúng ta sẽ kiểm tra lại. Giờ đây các bạn, mình đã kiếm được con trở 22 ohm, mình đã hàn phía trên mạch này. Và con điện trở ở chỗ vị trí cái con bóng chỗ con IC quang này thì mình vẫn để nguyên trong mạch các bạn nhé. Mình chưa thay thì mình không nhấc ra. Thì sau đây thì mình sẽ tiến hành cắm điện và chúng ta sẽ kiểm tra xem là các cái điều kiện tại giác cắm của cái quạt này đã đủ điều kiện hay không. Rồi đây, mình trước khi mình bật quạt này, trước khi mình bật này thì mình sẽ đo luôn cái tín hiệu. Trước khi bật máy mình sẽ đo này. 20V trên tụ lọc nguồn này. Chúng ta sẽ đo ở chân của con quy. 20V tại chân C của con quy 302 này. Chúng ta đo cái chân E của nó này. Chân E nó chưa có điện áp các bạn nhé. Chân E chưa có điện áp cũng tương đương như là chân dây trắng là chưa có điện áp đây. Rồi, mình sẽ bật máy lên. Đấy, bật máy phát có 15V rồi này. Ui, quạt chạy luôn. Như vậy là cái quạt mới này hỏng sao được. Rồi, các bạn thấy là gì? Ở đây mình đo luôn. Dây trắng là phải có 15V khi bật điều khiển lên các bạn nhá. Dây vàng là điều khiển tốc độ này, hạ thang 10V. Dây vàng có khoảng 3V rưỡi khi quạt chạy này. Dây xanh tức là dây phản hồi tốc độ sẽ phải có 9V. Con này xung hen đi xe hen lấy xe hen 12V này. Đấy, thì mình đo trực tiếp trên cái mạch thực tế cho các bạn tham khảo luôn này. Đấy. Đen trắng tức là lệnh nguồn cấp cho khối driver là 15V nhá. 15V này là đen trắng này, dây trắng này. Được chưa? Dây vàng là lệnh điều chỉnh tốc độ. Thôi chưa, con này máy in các bạn ạ. Máy in nó chưa cái gì. Máy in là nó chưa có cái khối kia là nó báo lỗi các bạn nhé. Chưa có khối cục nóng nên nó báo lỗi. Rồi các bạn mình xem này. Rồi, dây vàng khoảng 3V rưỡi khi quạt chạy. Dây xanh dương là khoảng 9V khi quạt chạy. Rồi, như vậy là quạt đã chạy. Ok, thì còn chúng ta chỉ cần kết nối vào bo cục nóng để kiểm tra xem máy có còn lỗi gì nữa không thôi. Rồi, như vậy là vừa rồi mình sẽ đã hướng dẫn các bạn là chúng ta hiểu biết về cái nhiệm vụ của từng cái dây trong cái jack cắm quạt DC 5 giây của máy điều hòa Panasonic. Cũng tương tự như các máy khác. Thì các máy khác người ta chỉ thay đổi cái vị trí chân thôi, chứ về cái chức năng nhiệm vụ là giống nhau, chỉ thay đổi vị trí chân đứng trước hay đứng sau thôi. Thế thì vừa rồi mình đã chia sẻ cho các bạn là chúng ta sẽ kiểm tra tín hiệu như thế nào, để chúng ta đo đếm ra sao để mà chúng ta có thể khẳng định được là gì, lỗi hư hỏng liên quan tới cái quạt hay là liên quan tới cái gì, bo mạch điều khiển. Thì các bạn cứ kiểm tra cho mình, nếu đủ tất cả các điều kiện như mình vừa chia sẻ mà quạt không chạy là hư hỏng quạt. Còn nếu mà không đủ điều kiện là bản thân cái mạch điều khiển đang chưa đủ điều kiện thì chưa chắc đã là hư quạt các bạn nhé. Thì chúng ta cái kiểm tra chúng ta sẽ sàng lọc được. Tuy nhiên cái ban bệnh này nó xảy ra cái trường hợp là chỉ chết con trở cầu chì cấp nguồn 15V cho cái khối driver bên trong quạt này hoạt động thôi, thì nó cũng khá là đơn giản. Tuy nhiên nếu chúng ta không nắm được không nắm được cái sơ đồ cấu tạo cũng như là nguyên lý thiết kế thì chúng ta sẽ không biết kiểm tra ở đâu và bắt đầu từ chỗ nào để có thể chữa được khỏi cái ban bệnh như này. Rồi thì mình chia sẻ cho anh em nào mà chúng ta chưa hiểu biết về cái quạt này cũng như là chưa sửa chữa cái ban bệnh bao giờ, chúng ta tham khảo. Hy vọng là khi gặp phải anh em có thể biết cách kiểm tra để sàng lọc nhanh và chính xác hơn. Rồi, và bây giờ thì cái quạt đã chạy được rồi. Thì mình sẽ tiến hành hàn cái con điện trở này quay xuống phía dưới, rồi vệ sinh sạch sẽ để trả cho khách hàng để trả cho anh thợ lắp lại cho khách hàng.
Rồi, mình cũng xin kết thúc cái video chia sẻ tại đây và xin chúc tất cả các bạn sẽ sửa chữa thành công khi gặp phải cái ban bệnh tương tự như này, và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video chia sẻ tiếp theo của mình. Thân ái chào các bạn nhé.